Doctor. Okay. Good afternoon, good evening, everyone. My name is Dr. Selva. I'm a consultant obstetrician and gynecologist at Makota Medical Center, Malacca. Today, I'll be explaining to you all about a new treatment for fibroid and adenomyosis, and it is called HIFU. HIFU stands for High Intensity Focused Ultrasound. Hôm nay bác sĩ Seva sẽ chia sẻ với chúng ta về một liệu pháp mới để điều trị u xơ tử cung và lạc nội mạc tử cung. Chữ HIFU là viết tắt của High Intensity Ultrasound, tức là sóng siêu âm hội tụ cường độ cao. Đây là một cái liệu pháp mới nhất trong y học hiện đại. Okay, firstly, let me explain what is fibroid. Đầu tiên bác sĩ sẽ giải thích với chúng ta fibroid là gì, u xơ là gì. Okay, fibroid is the commonest tumor in a woman. About 20% of women have fibroids. It is actually a benign tumor. It is not cancer. Less than 1% is actually cancer. And treatment is only necessary when it is very large or have symptoms. Vâng, u xơ u nang tử cung là một cái bệnh lý phổ biến nhất ở phụ nữ, trong đó có khoảng 20% phụ nữ thì đều có u xơ ở u nang tử cung. Hầu hết các cái u xơ u nang tử cung này đều là dạng lành tính và có khoảng dưới 1% là u ác tính gây ung thư. Cái việc điều trị u nang u xơ tử cung này chỉ cần thiết khi mà cái u nang u xơ này nó đã rất to và nó có những cái triệu chứng bệnh rõ rệt. Now I'm going to explain the different symptoms of fibroids. The first symptom is feeling a mass in the abdomen. The second symptom is heavy and prolonged menses or periods. The third symptom is difficult to pass urine, difficult to pass motion or constipation, pressure and dilatation of the ureters. Let me show you in this diagram. This diagram shows a fibroid. This fibroid presses on the bladder, and so the patient has got difficulty in passing urine. This is a fibroid pressing on the rectum, and if this press on the rectum, the patient may have difficulty in passing motion. And this is a fibroid. This fibroid presses on this ureter. Ureter is a tube that runs from the kidney to the bladder. If it presses, it can cause a block, and then this kidney can get spoiled. Vâng, và bác sĩ giải thích với chúng ta một số triệu chứng của bệnh u xơ nó có thể gây ra là cái thứ nhất là chúng ta có thể cảm thấy có cái áp lực ở trong ổ bụng do những khối u này nó lớn lên. Thứ hai là nó có thể gây nên những cái chu kỳ của phụ nữ sẽ nặng hơn và kéo dài hơn so với bình thường. Và cái thứ ba nữa là khi các cái khối u này nó phát triển ở các vị trí khác nhau ở trong tử cung của ổ bụng thì nó có thể chèn ép lên thận, chèn ép lên ống dẫn nước tiểu từ thận xuống bàng quang, và như vậy nó có thể gây ra chúng ta việc là ví dụ như là đi tiểu khó, hoặc là bị táo bón, hoặc là những cái vấn đề khác ở trong ổ bụng. Other symptoms are sometimes the patient have pain, not very often, and sometimes the patient may have difficulty in getting pregnant. Vâng, và trong một số trường hợp thì các cái u xơ u nang tử cung này nó sẽ gây nên đau đớn cho bệnh nhân, và nó có thể gây nên một hiện tượng nữa là sẽ gây hiếm muộn, bởi vì nó chèn ép vào các cái đường ống dẫn trứng hoặc gì đó khác, gây nên bệnh hiếm muộn. Okay, what is adenomyosis? Adenomyosis is different from fibroid. It also causes an enlargement of the uterus. But usually adenomyosis is that the inner lining of the uterus, which is called the endometrium, is found inside the muscle of the uterus, and that is called adenomyosis. So it's different from fibroid. Vâng, còn tiếp theo là bác sĩ nói với chúng ta về bệnh gọi là bệnh lạc nội mạc tử cung. Thì cái nội mạc tử cung này là các cái biến thể của các cái hệ thống cơ nằm bên trong thành cơ của tử cung, và đôi khi thì nó sẽ tạo ra những cái triệu chứng bao gồm là đau bụng dữ dội trong cái thời kỳ kinh nguyệt nặng, hoặc là có thể gây vô sinh. Okay, so patients with adenomyosis usually have severe pain during their periods. They can have heavy periods, and also they can be infertility, difficult to get pregnant.
Vâng. Như tôi đã nói thì là nó có thể gây nên những cái đau dữ dội trong cái chu kỳ kinh nguyệt, hoặc là chu kỳ kinh nguyệt sẽ trở nên nặng nề hơn bình thường và gây vô sinh. Okay, what are the treatment options for fibroid and adenomyosis? Now, for fibroid, what we can do is we can just wait. If the patient doesn't have symptom, we just wait and see. Or we can use an operation to remove the fibroid, we call it myomectomy. Or we can do an operation to remove the uterus, we call it hysterectomy. Vâng, và các bác sĩ giới thiệu về các cái lựa chọn điều trị cho các cái bệnh u nang u xơ tử cung là đầu tiên là chúng ta có thể là chờ đợi và xem là các cái khối u này nó có phát triển thêm hay không. Và trong trường hợp các cái khối u này nó phát triển lớn lên thì chúng ta có cái lựa chọn là chúng ta sẽ phẫu thuật để cắt bỏ những cái khối u này đi, gọi là myomectomy. Và nếu như các cái khối u này nó phát triển quá lớn thì có thể phải dẫn đến một cái phẫu thuật cắt bỏ hoàn toàn tử cung, gọi là hysterectomy. Well, as for adenomyosis, we also, if the pain is not so bad, we can also wait and see, or we can use an operation to remove the adenomyosis, which is called adenomyomectomy. This is a very difficult operation to do, and many of them we have to do a hysterectomy. Và tương tự như vậy thì đối với bệnh lý lạc nội mạc tử cung, chúng ta cũng có thể chờ đợi và theo dõi. Hoặc tiếp theo là chúng ta có thể làm những cái phẫu thuật để loại bỏ các cái lạc nội mạc tử cung này, nhưng đây là một cái phẫu thuật khá là khó khăn. Và cuối cùng thì nếu như mà nó trở nên quá nặng thì có thể là phải phẫu thuật cắt bỏ hoàn toàn tử cung. Okay, in this video, I show you the two different ways in which we can do operation to remove the fibroid. The first one is doing a normal laparotomy. The second one is doing laparoscopic surgery or keyhole surgery. Và trong cái ví dụ này thì bác sĩ sẽ cho chúng ta thấy là có hai cái biện pháp khác nhau để tiến hành phẫu thuật các cái khối u tử cung hoặc là lạc nội mạc tử cung. Trong cái phương pháp thứ nhất thì là cái phương pháp phẫu thuật thông thường là phẫu thuật hở, thì là bác sĩ sẽ rạch một cái đường ở trên thành bụng của chúng ta, sau đó tiếp tục xâm nhập vào bên trong và cắt bỏ những cái khối u hoặc là loại bỏ những cái lạc nội mạc tử cung ở bên trong. Còn cái phương pháp thứ hai là phương pháp mổ nội soi, thì lúc này là bác sĩ sẽ chỉ có rạch hai đường rất nhỏ trên thành của bụng và đưa cái dụng cụ nội soi vô bên trong, và sau đó thì sẽ thao tác trên cái màn hình 3D. Thì như vậy mọi người sẽ có thể nhìn thấy đây là hai cái phương pháp phẫu thuật phổ biến nhất hiện nay để xử lý u nang u xơ tử cung và lạc nội mạc tử cung. So in laparotomy, the patient will have a big cut like this, whereas in laparoscopy, they will have just small cuts like this. Và trong trường hợp thứ nhất thì là bệnh nhân sẽ bị rạch một đường rất lớn ở trên thành của bụng và để làm phẫu thuật. Còn trong trường hợp thứ hai thì bệnh nhân chỉ có hai cái lỗ nhỏ để đưa vào trong thành bụng, và các cái đầu cánh tay của phẫu thuật nội soi này nó sẽ được phóng to lên ở trên màn hình, và chúng ta sẽ thấy là mặc dù hình thì nó to nhưng thực tế là đây là đã được phóng to rất nhiều lần ở trên máy vi tính và bàn chiếu rồi. Thực tế thì chỉ có hai cái lỗ nhỏ trên thành bụng. How if we can do operation without any scars in the abdomen? Okay, you can translate that. Okay, just a second. So surgeon do operation without any scars. Vâng, như vậy là chúng ta có thể thấy là rất khó để có thể làm các cái phẫu thuật mà không để lại sẹo. Okay, that is what we call as HIFU or high intensity focused ultrasound. So in high intensity focused ultrasound, we use ultrasound beam and we focus it into the fibroid and adenomyosis, and then we destroy the tissue and then cause them to shrink. Vâng. Và đến đây thì bác sĩ muốn giới thiệu với chúng ta một cái liệu pháp mới gọi là HIFU. HIFU là viết tắt của High Intensity Focused Ultrasound, có nghĩa là sóng siêu âm hội tụ cường độ cao. Và các cái tia sóng siêu âm nó là sóng âm bình thường nhưng chúng ta không nghe được, sẽ được tập trung chiếu vào cái khu vực của u xơ và lạc nội mạc tử cung, phá hủy các cái mô này và làm cho chúng teo lại, nhưng mà hoàn toàn không đụng chạm vào cơ thể. Okay, HIFU works like a magnifying glass. If we can use a magnifying glass, we can focus the light and burn a leaf.
In the same way, HIFU, we use ultrasound, we focus it, and we can burn the fibroid. Vâng. Có thể so sánh tương đương là chúng ta có thể coi HIFU giống như là cái việc là dùng một cái kính lúp để hội tụ các cái tia sáng vào một điểm, và ví dụ như ở trên hình này chúng ta thấy là chỉ dùng một cái kính lúp thông thường chúng ta có thể đốt cháy được một tờ giấy, thì trong trường hợp của HIFU chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Chúng ta sẽ hội tụ những cái tia siêu âm để được một cái tia siêu nhỏ mà có cường độ cực mạnh để chúng ta phá hủy khối u nhưng mà không đụng đến cơ thể. Okay, this is how it is done. This is, we call this a transducer, and this transducer then focuses this ultrasound into the tissue and then cause the tissue to kill the tissue. It increases the temperature to about 60 to 100 degrees and then it kills the tissue. Vâng, và cái cơ chế hoạt động của nó là như thế này, là cái chùm siêu âm này sẽ được hội tụ thành một cái điểm rất là nhỏ và có nhiệt độ rất là cao, tập trung tại khối u hoặc là tại cái nơi mà lạc nội mạc tử cung, mà phá hủy các cái mô của nó mà không được chạm đến bất kỳ một cái điểm nào khác của cơ thể. So this is how it works. If you can see this diagram, you can see this is a lesion here, and we can use the ultrasound to just burn one spot by one spot by one spot and then completely kill off this tissue. And similarly here you can see we can use this ultrasound beam focus and then we kill off in layers by layers. So you can see here as well, we kill one slice by one slice by one slice, and ultimately we can kill off the whole fibroid. Vâng, và như mọi người nhìn thấy trên cái sơ đồ mô tả đơn giản này, thì cái chùm tia siêu âm hội tụ sẽ được hội tụ thành các cái điểm rất nhỏ và lần lượt phá hủy mô từng lớp một của cái khối u đó, và cuối cùng thì sau khi mà kết thúc cái phiên điều trị thì toàn bộ cái phần mô của cái khối u bị phá hủy nhưng không đụng chạm đến bất kỳ một thành phần nào khác của cơ thể. Here, this is also the same thing. We use this ultrasound beam and we cause burn, and when it burns, it turns white. Then we go to another spot and then it turns white. And then we go to another spot and then it turns white. So this way we can kill off the whole fibroid. We can come down and we can kill off the whole fibroid. Vâng. Và ở đây là một cái ví dụ khác, cái chùm tia siêu âm hội tụ này sẽ được điều chỉnh để diệt những cái mô của các cái khối u này từng lớp một, và sau đó thì dịch chuyển sang những cái lớp mô khác ở trong khối u. Xong cuối cùng thì chúng ta sẽ tiêu diệt được cái mô của toàn bộ khối u này nhưng không đụng chạm đến các thành phần khác của thành tử cung hay là của cơ thể. Okay, now I'll show a video of how HIFU is done. Sorry. Okay, you can see this video. This bowl, this one is burning this plate, but the hand go underneath, there's no burn. So it only burns at the area of the plate. So it is very safe. It only burns what we burn. Below, along the way, it doesn't burn anything. Vâng. Và như mọi người đã nhìn thấy trong cái video ví dụ này thì cái chùm tia được dùng để đốt nóng cái phần hội tụ, nhưng mà chúng ta có thể đưa tay qua cái chùm tia đó mà không hoàn toàn không có một cái gì đụng chạm đến tay của chúng ta cả. Nó rất là an toàn cho mọi cái thành phần mà chúng ta không dự định điều trị. Okay, in this video we can see how accurate this is. See here on the computer they are writing these words. These words stand for China, Chongguo, and then they are burning this word into the ox liver, inside the ox liver. And you can see afterwards when we cut, it is very precisely written. You can see that they are using this to burn in the ox liver. And once this is done, then this gentleman will then cut this, and you can see how accurate it is. You can cut right in the center. You can see that the burn is in the center, so it's very, very safe. Vâng, và ở cái ví dụ bên cạnh mọi người có thể nhìn thấy là có một cái khối gan của con heo được đưa vào trong máy HIFU, và sau đó thì cái sơ đồ của cái khu vực cần đốt được vẽ trên máy vi tính với một cái chữ tiếng Hoa, đây là chữ Trung Hoa. Sau đó chùm tia hội tụ này sẽ được điều khiển chạy theo cái hình vẽ ở trên máy vi tính đó, và cuối cùng nó khắc được cái chữ Trung Hoa này vào trong tâm của cái khối gan đó,
mà không đụng chạm đến các thành phần khác của gan. Mọi người có thể nhìn thấy đây là một cái phương pháp nó cực kỳ an toàn và cực kỳ chính xác, điều khiển ở trên máy vi tính cái chùm tia hội tụ của sóng siêu âm, chứ không đụng đến các cái thành phần khác của cơ thể. Bây giờ chúng ta thấy khối gan đã được khắc cái chữ Trung Quốc vào trong khối gan này mà không ảnh hưởng đến các thành phần khác, điều khiển của máy vi tính toàn bộ. So this is a video to show how the how the HIFU works. Vâng, và mời mọi người theo dõi cái video về cái hoạt động của hệ thống HIFU. An ultrasound beam can be brought to a tight focus at a distance from its source. With sufficient energy concentrated within the focus, the cells lying within will be killed without damaging the surrounding tissues. High-intensity focus ultrasound, HIFU, is, therefore, a non-invasive method of producing selective and trackless destruction of deeply seated tissue targets within the body without causing any damage to the overlying surrounding tissues. Ultrasound-guided HIFU involves HIFU ablation under the guidance of real-time ultrasound imaging, which can achieve an uninterrupted visualization of tissue coagulative necrosis during the treatment via grayscale changes in real time. The ablated lesions demonstrate an echogenicity or grayscale changes in the ultrasound images after the sonication, which enables immediate assessment of patient's response to ablation, ensuring a safer and more controllable therapy. Imaging fusion and three-dimension digital reconstruction function provide doctors with a much clearer vision during the whole procedure. Thus, doctors can finish the treatment with an ease. Ultrasound-guided HIFU, a new option for the gynecologist to manage uterine fibroids and other gynecological benign tumors, can maximally preserving the integrity of the uterus. No surgery, no bleeding, and no anesthesia. Patients can even chat with doctors during treatment to ease their tension. Patients can go home in nearly 2 hours after the treatment and resume normal life the second day after treatment. Post-operative MRI may still detect the presence of ablated lesions. However, vascularity is now absent in the ablated region, as the ablated lesions will gradually shrink or even disappear over time. The symptoms will also be gradually alleviated or eliminated. Ultrasound-guided HIFU for gynecologists. Okay, I think we won't interpret this. I will show another video. In this video, we will show how we perform the treatment. The patient first walked into the treatment room. You can interpret that. Hello? Trong cái video này thì bác sĩ sẽ giới thiệu với chúng ta cái quá trình điều trị cho một bệnh nhân về u xơ udan tử cung. Và đầu tiên thì bệnh nhân sẽ đi vào phòng và nằm lên trên máy HIFU. So after that, the patient will be given some injection to make her a bit sleepy, but she can still talk to the doctor. Và bệnh nhân sẽ được truyền và tiêm một chút an thần nhẹ để cảm thấy là hơi buồn ngủ một chút nhưng mà vẫn hoàn toàn tỉnh táo để có thể nói chuyện với bác sĩ. The treatment usually takes about 1 to 2 hours, and after the treatment, the patient can just walk away. Vâng, và cái việc điều trị u nang u sơ cho bệnh nhân sẽ diễn ra trong vòng khoảng 1 giờ đến 2 giờ, và sau khi kết thúc phiên thì là bệnh nhân có thể xuống và ra về. Okay. Now, what are the types of HIFU? There are actually 2 types of HIFU. The first is called MRI HIFU. In this HIFU,
This HIFU has been approved in the USA in 1998. In 2004, it's approved for the use of fibroids. The second type of MRI HIFU is by Philips. The first one is by GE, and this is made in Europe and is used in Europe. Vâng, và bác sĩ giới thiệu với chúng ta một vài kiểu của máy HIFU. Cái loại thứ nhất là máy MRI HIFU thì đã được FDA của Mỹ chấp nhận là đưa vào điều trị năm 1998 và vào năm 2004 thì được chấp thuận để điều trị cho các cái khối u xơ tử cung. Còn một loại thứ hai là loại HIFU được sản xuất bởi Philips thì là được Cộng đồng châu Âu chấp nhận đưa vào điều trị các cái khối u được chấp nhận theo tiêu chuẩn châu Âu. Okay, the new type of HIFU is called ultrasound-based HIFU. It is different from MRI HIFU because in MRI HIFU, the HIFU is done with MRI, whereas in ultrasound HIFU, we don't do MRI, we just use ultrasound HIFU. And the leading company that makes this HIFU is a company called HIFU from Chongqing, China. Và cái loại hiện đại nhất hiện nay là cái loại HIFU sử dụng sóng siêu âm ultrasound. Và cái đơn vị đi đầu trong nghiên cứu phát triển cái máy HIFU này là công ty tên là HIFU ở Trùng Khánh. Okay. So what is the difference between MRI HIFU and ultrasound HIFU? This is MRI HIFU and this is ultrasound HIFU. Now, these are the differences. In MRI HIFU, the resolution is very good. It's better than ultrasound. Okay, can you explain that? Vâng, và đây là một số so sánh giữa máy HIFU MRI và máy HIFU siêu âm. Thì về mặt độ phân giải thì cái máy MRI HIFU nó rất là tốt và nó tốt hơn là ultrasound HIFU. Also in MRI HIFU, we can monitor the temperature, but we cannot monitor it in ultrasound HIFU. Về quản lý nhiệt độ của cái chùm tia siêu âm này thì chúng ta có thể làm được ở trên máy MRI HIFU nhưng mà không làm được ở trên máy siêu âm. Whereas the transducer movement is much better in ultrasound HIFU compared to MRI HIFU. If you look here, you can see that the transducer here can move more easily than inside here. All right? Okay, you can explain. Và đây là cái việc mà điều chỉnh cái việc mà truyền sóng âm ấy thì chúng ta làm được tốt hơn nhiều ở trên máy siêu âm HIFU thay vì là máy MRI HIFU. Also, another advantage is patient positioning. In the MRI HIFU, because it is in a chamber like this, it's difficult to position the patient. Whereas in an ultrasound HIFU, it's easy to position the patient. Còn vị trí của bệnh nhân ở trên máy điều trị thì đối với máy MRI HIFU thì chúng ta tương đối hạn chế, nó không có điều chỉnh được cái vị trí nằm của bệnh nhân, nhưng mà đối với máy ultrasound, máy siêu âm HIFU thì chúng ta đặt bệnh nhân rất là dễ dàng bởi vì đây là một cái cấu trúc mở. Another advantage is MRI is very noisy. It's a lot of noise, whereas ultrasound HIFU is not noisy. So it's actually patient is find this one more comfortable than MRI HIFU. Và đối với lại cả các cái hiệu ứng của phản xạ cũng như là tiếng ồn thì máy HIFU ultrasound có lợi thế hơn rất nhiều so với lại cả máy MRI trước đây. Another advantage is that ultrasound HIFU can be done faster than MRI HIFU. Ultrasound usually can be done within 1 to 2 hours. MRI HIFU takes longer, 3 to 4 hours. Về thời gian điều trị thì máy siêu âm HIFU thế hệ mới có thể điều trị thành công cho bệnh nhân trong khoảng 1 đến 2 tiếng đồng hồ, nhưng mà đối với máy cũ thì cũng mất đến 3 đến 4 tiếng đồng hồ. Another advantage is the destruction of tissue is much more in ultrasound HIFU than MRI HIFU. Here is 80 to 90%. Here is about 20 to 50%. Về hiệu quả điều trị thì máy MRI HIFU chỉ có thể điều trị thành công khoảng 20 đến 50%. Còn máy ultrasound HIFU thì hiệu quả điều trị rất là cao, nó tăng lên đến 80-90%. The treatment cost is also cheaper in ultrasound HIFU compared to MRI HIFU. So sánh về giá thành điều trị thì là máy MRI HIFU có giá thành điều trị rất là cao, trong khi là máy ultrasound HIFU hiện nay thì cái giá thành điều trị nó đã rất là thấp.
Another difference is that in ultrasound HIFU, the gynecologist can do this HIFU, whereas in MRI HIFU, it must be done by a radiologist. Vâng, về việc vận hành thì cái máy ultrasound HIFU hiện nay cũng là tương đối dễ vận hành, bởi vì chỉ cần một bác sĩ sản khoa, một bác sĩ được đào tạo có thể vận hành được máy ultrasound HIFU. Còn đối với máy MRI HIFU thì phải là một cái chuyên gia về vận hành máy phóng xạ. So those are the differences between MRI HIFU and ultrasound HIFU. Trên đây là một số cái phân biệt sơ lược về máy MRI HIFU thế hệ cũ và máy ultrasound HIFU thế hệ mới. So what are the advantages of HIFU treatment? Number first is it is non-invasive treatment aimed to preserve the organ and structures with no blood transfusion and no radiation. Đây là một số các ích lợi của việc điều trị bằng ultrasound HIFU. Thứ nhất, đây là một cái liệu pháp mà không xâm lấn vào cơ thể, bảo toàn tất cả các cơ quan ở trong cơ thể, không chảy máu và không có phóng xạ. The second advantage is it's a day surgery. The patient don't have to be admitted. She can go back to work very fast, quick return, and also the hospital beds will not be used. Và cái thứ hai rằng là đây là một cái liệu pháp thực hiện rất nhanh trong một ngày. Bệnh nhân hoàn toàn có thể quay lại làm việc và không cần nằm viện, vì thế nên là bệnh viện sẽ có nhiều giường trống hơn. The third advantage is it is very, very precise surgery. Và như mọi người đã thấy ở trong cái ví dụ mà điều khiển ở trên máy vi tính thì cái HIFU này là một cái liệu pháp nó có cái độ chính xác rất là cao, chỉ tác động đúng vào nơi cần tác động. It does not require general anesthesia, only sedation. Và như vậy là nó không có mối lo về sẹo hoặc là các cái thứ khác. It is very comfortable and relaxed. Và điều trị bằng HIFU thì rất là thuận tiện và nhẹ nhàng cho bệnh nhân, chỉ cần lên máy nằm. And also very few complications. Và không có nhiều cái sự phức tạp như là phẫu thuật hoặc là phẫu thuật thở hoặc là phẫu thuật nội soi. Okay, HIFU can be used for HIFU can be used for many diseases. I'm today talking only for uterine adenomyosis and uterine fibroid, but it can be also used for many cancers like liver, kidney, breast, pancreas, bone, soft tissue, and metastatic cancers. Và hôm nay thì bác sĩ chỉ chia sẻ với chúng ta về việc ứng dụng HIFU ở trong cái việc điều trị u nang, u xơ tử cung và lạc nội mạc tử cung. Nhưng mà thực tế thì là HIFU cũng được sử dụng để điều trị ngay cả những cái khối u ác tính nằm ở trong các cái bộ phận khác như là gan, thận, rồi là trong xương hoặc là nhiều cái khối u khác. Còn ở trong phạm vi của sản khoa thì hôm nay bác sĩ chỉ chia sẻ với chúng ta về u nang, u xơ tử cung và lạc nội mạc tử cung. Besides uterine fibroids and adenomyosis, HIFU for gynecology we can use for placenta accreta. Placenta accreta means the placenta is stuck to the uterus. We can also do for something called caesarean scar pregnancy. That means a pregnancy but is stuck to the previous caesarean scar wound, and also for diseases called abdominal wall endometriosis. Vâng, và như vậy là chúng ta có thể thấy là trong cái điều trị bằng HIFU này thì điều trị cả cái phần u nang, u xơ tử cung, lạc nội mạc tử cung, và điều trị cả các cái vết sẹo ở trên thành tử cung. Khi mà có cái trường hợp là sinh mổ thì ở trên thành tử cung nó sẽ có sẹo, và chúng ta có thể điều trị cái vết sẹo này làm cho nó nhỏ đi, mờ đi bằng biện pháp HIFU. Và chúng ta thậm chí còn có thể điều trị lạc nội mạc ở thành bụng nữa, chứ không chỉ là lạc nội mạc ở tử cung. Okay. How well is it accepted in other countries? Vâng, và bác sĩ cũng chia sẻ với chúng ta là cái liệu pháp này nó có phổ biến ở các cái nước khác hay không? Okay. Currently there are
more than 26 countries doing HIFU, 200 plus centers in Asia, 10 plus centers in Europe, and actually more than 150,000 patients have been treated using this HIFU. Hiện nay thì cái liệu pháp HIFU Ultrasound của HIFU này đã được sử dụng ở khoảng là 26 nước và vùng lãnh thổ. Trong đó thì có khoảng hơn 200 bệnh viện ở châu Á cũng đã có trang bị HIFU. Có khoảng hơn 10 cái trung tâm như thế này ở châu Âu và khoảng 150.000 bệnh nhân đã được điều trị. So you can see here it's available in China, Korea, Japan, Taiwan, Hong Kong, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Saudi Arabia, Egypt, Jordan, Italy, Bulgaria, Romania, Ukraine, Germany, all these countries have got HIFU. Cuba, Dominican, Venezuela, and Argentina, and South Africa. I'll show you all some of the examples. Okay. Như vậy trên bản đồ chúng ta có thể nhìn thấy là máy HIFU đã được áp dụng rộng rãi ở Trung Quốc, rồi là ở các nước châu Âu, ví dụ như là ở Anh, ở Đức, ở Kazakhstan, Romania, Italy, ở châu Mỹ ví dụ như là Cuba, Dominica, Venezuela, Argentina. Ở quanh châu Á chúng ta thì đã có ở Taiwan, Myanmar, Hồng Kông, Thái Lan, Malaysia, Singapore. Okay, so this is in Oxford University in UK. Okay, you can translate that. Và đây mọi người có thể nhìn thấy là máy HIFU này được sử dụng tại Radcliffe Hospital ở Oxford, Vương quốc Anh. This is in Germany, in Bonn, Germany. Đây là ở Bonn, Cộng hòa Liên bang Đức. This is also in Germany, in Frankfurt, Germany. Vâng, đây là bệnh viện Goethe, bệnh viện Đại học Goethe ở Frankfurt, Germany. This is in Spain. Đây là bệnh viện ở Tây Ban Nha. This is in Hong Kong and this is in Taiwan. Two different places. There are 6 centers in Taiwan. Ở bên trái là tấm hình của trung tâm sử dụng HIFU Hồng Kông và bên phải là 6 cái trung tâm HIFU ở Đài Loan. This is in Russia, this is in Kazakhstan, and this is in Ukraine. Đây là các cái nước thuộc Liên Xô cũ bao gồm Nga, Kazakhstan, Ukraine đã áp dụng máy HIFU. This is in Egypt, this is in South Africa. Bên trái là hình của HIFU ở Ai Cập, còn bên phải là ở Nam Phi. And this is in Bulgaria. Đây là HIFU được áp dụng ở Bulgaria. And in Korea, it's very, very famous. There are now almost 25 centers in Korea. Ở Hàn Quốc thì HIFU hết sức là phổ biến, được sử dụng ở khoảng 25 trung tâm, mà ở bên Hàn Quốc thì người ta còn sử dụng HIFU trong cái việc điều trị da cho phụ nữ. Last year, I visited some of the centers in Korea, and these are my visit to Korea. Vâng, đây là hình ảnh của bác sĩ khi đi thăm những cái trung tâm HIFU ở Hàn Quốc. This is the HIFU hospital and center in Chongqing, China. Vâng. Đây là cái hình ảnh của cái nơi phát triển cái công nghệ HIFU này ở Trùng Khánh, Trung Quốc. And I visited many times last year. Năm ngoái thì ông đã qua thăm nơi này rất nhiều lần. These are all the international patents from this company. Vâng. Và trên màn hình lúc này là các cái giấy tờ về bản quyền cũng như là cái sự chấp thuận của các cái ngành y của các nước để sử dụng máy HIFU trong điều trị u nang u sơ. Vậy chúng ta có thể nhìn thấy là US patent là của Mỹ, Canada patent của Canada, Japan là Nhật, Russia, Nga, Singapore, rồi châu Âu. And they are also doing a lot of research with many universities, for example, Oxford University, German University, Hong Kong and Taiwan. Và cái sự phát triển máy HIFU này thì là cái sự kết hợp giữa HIFU của Trùng Khánh Trung Quốc với các cái đại học lớn ở trên thế giới, ví dụ như là Đại học Oxford ở UK, Đại học Frankfurt ở Đức, Đại học Bonn ở Đức, rồi là Đại học Queen Mary ở Hồng Kông. They are all together now, out of the 500 over centers in the world, almost 200 centers are from HIFU, China. Vậy là bây giờ trên thế giới thì chúng ta có khoảng 582 cái nơi đã lắp đặt và sử dụng liệu pháp HIFU để điều trị u nang u sơ, trong đó thì cái
máy HIFU trong kinh thì có khoảng 196 ở trung tâm, chiếm 37%. So let me now share some studies on fibroid for HIFU. Và bây giờ thì Doctor muốn chia sẻ với chúng ta một số các cái nghiên cứu về điều trị u nang u sơ với máy HIFU. There are many publications on fibroids for HIFU. Vâng, như vậy là chúng ta thấy là có rất nhiều các cái nghiên cứu khoa học trong ngành sản khoa liên quan đến HIFU. These are all the publications, some of the publications. Vâng, và trên màn hình là ví dụ về các cái nghiên cứu khoa học cũng như các cái báo cáo khoa học về HIFU. I will try to explain one publication. This is done between 2006 and 2009. A total of 757 patients with 1,114 uterine fibroids done in Chongqing University in China. Bác sĩ sẽ chia sẻ với chúng ta một số thông tin về nghiên cứu điều trị HIFU từ năm 2006 đến 2009. Trong đó đã điều trị 757 bệnh nhân với 1.114 khối u sơ tử cung và được thực hiện đầu tiên ở bệnh viện Trùng Khánh, bệnh viện Đại học Trùng Khánh. So after this is the characteristic, and after the surgery, symptom improvements in 92% of patients. Và kết quả điều trị của cái dự án nghiên cứu này thì chúng ta sẽ thấy là có cái sự cải thiện và hiệu quả điều trị rõ rệt trên 92,5% bệnh nhân. The fibroid shrinkage is up to 89, nearly 90% after 36 months. Và các cái khối u này nó đã được teo lại 80 đến khoảng 90% khối u đều teo lại trong cái khoảng thời gian từ 3 đến 36 tháng. And this is a fibroid, and then after the treatment, the fibroid is still there, but it's already died, and then slowly it becomes smaller and then shrink. Vâng, và như vậy là cái kết quả chẩn đoán hình ảnh trên màn hình thì mọi người có thể nhìn thấy là đầu tiên đó là một cái khối u rất là lớn. Sau khi điều trị HIFU xong thì cái kích thước khối u đấy chúng ta nhìn thấy nó vẫn còn nguyên, nhưng mà khối u đã bị tiêu diệt và nó đã trở thành vùng màu đen. Sau đó trải qua một cái khoảng thời gian thì tùy theo bệnh nhân, nhưng mà khoảng thời gian này có thể từ ở đây là 4,5 tháng sau khi điều trị thì cái khối u này đã teo lại nhỏ xíu, và 10 tháng sau khi điều trị thì gần như là biến mất. This is another patient with many fibroids, and after that it all shrinks. Và đây là một cái hình khác của một bệnh nhân là trước khi mà điều trị thì bệnh nhân này có rất nhiều các cái khối u sơ trong tử cung, nhưng mà 11 tháng sau thì mọi thứ gần như trở lại là bình thường. So what about adenomyosis, studies on adenomyosis? Và đây là các cái kết quả nghiên cứu khoa học về điều trị lạc nội mạc tử cung với HIFU. Now this is an example of a patient with adenomyosis. She has got adenomyosis here. And then adenomyosis was treated, and then the adenomyosis shrinks. Và đây là chúng ta nhìn thấy kết quả chẩn đoán hình ảnh là trước khi điều trị nội mạc tử cung là hình ảnh bên trái. Sau khi điều trị và sau trải qua một thời gian thì cái lạc nội mạc tử cung này nó đã hồi phục trở lại gần như bình thường. So this is a study that is also done in China. 350 patients with adenomyosis after a 2-year follow-up. Và đây là chúng ta thấy một cái kết quả điều trị và nghiên cứu khác từ tháng Giêng năm 2010 đến tháng 12 năm 2011. Có 350 bệnh nhân với bệnh lý lạc nội mạc tử cung đã được điều trị, và 224 bệnh nhân được theo dõi trong suốt thời gian 2 năm. So this is the results, and it shows that after treatment, 82% have got improved in pain after HIFU treatment. Và đây mọi người có thể nhìn thấy cái kết quả là với 203 bệnh nhân được điều trị lạc nội mạc tử cung bằng HIFU thì trong đó 82,3% đã thành công. And patients with heavy menses, heavy periods with adenomyosis, almost 80% have improvement. Và đây là một kết quả khác ở trong một cái điều trị 109 bệnh nhân thì sau 2 năm thì kết quả thành công là 78,9%.
gần 80%. So here you can see a case of adenomyosis, and then the treatment has been done, and then this whole area is dead already, and then it will shrink. Và ở đây mọi người nhìn thấy kết quả chẩn đoán hình ảnh là trước khi điều trị thì cái lạc nội mạc tử cung nó rất là lớn, sau khi điều trị và sau đó thì cái phần lạc nội mạc tử cung này nó teo lại. This is another case. It's a bigger case. We call it diffuse adenomyosis, all over the area, and then all been treated, and then this whole area will die off. Và đây là một cái trường hợp phức tạp hơn là cái khối lạc nội mạc tử cung này nó rất là lớn, được điều trị bằng HIFU và sau đấy thì cái khối lạc nội mạc này nó bị teo lại vì nó đã bị diệt các cái lớp niêm mạc lạc nội mạc. So what are the complications of HIFU? Và bác sĩ cũng sẽ chia sẻ với chúng ta là có thể có những cái hậu quả phức tạp gì đấy từ HIFU hay không. Now, this is a study that looked at almost 10,000 patients, complication of 10,000 patients who have undergone HIFU for fibroid and adenomyosis. Vâng, ở đây là một cái nghiên cứu báo cáo khoa học về khoảng 10.000 trường hợp được điều trị bởi siêu âm HIFU. You can see that the one complication that we always worry about is intestinal perforation, and it is very, very low, only 2 in 100,000 patients. Và ở đây thì cái kết quả nghiên cứu cho chúng ta thấy là các cái tỷ lệ về các cái tác dụng phụ của HIFU là vô cùng thấp, thường là chỉ có có. This is even lower than what when we do operation for fibroids. Như vậy là những cái hiệu ứng phụ của HIFU nó thấp hơn nhiều so với việc là sử dụng phương pháp phẫu thuật. Some of the other complications are what we call as skin burn. If the patient has got a lot of scar in the abdomen, then she may have burn on the scar when we do HIFU, because the scar will absorb the HIFU energy. Và đây là một vài cái hiệu ứng phụ trong trường hợp là trên cái thành bụng của bệnh nhân này đã có rất nhiều cái sẹo từ trước đó, thì có thể một số trong cái vùng sẹo này nó sẽ bị bỏng, bởi vì là cái vùng sẹo này là cái vùng mà nó hấp thụ cái năng lượng của tia HIFU, nên có một vài người có triệu chứng bị bỏng ở các vết sẹo có sẵn. Okay, does HIFU affect fertility, the chances to get pregnant? Và HIFU thì có ảnh hưởng đến sinh sản hay không? Okay, this is a study that looked at this problem. The way in which we know whether a patient's chances of getting pregnant is to do a test called AMH, anti-Mullerian hormone. In this study, the AMH before and after HIFU is the same, and so HIFU does not affect the ovarian reserve of the chances of getting pregnant. Vâng, và trong cái kết quả nghiên cứu này thì chúng ta có thể thấy là chỉ số AMH của bệnh nhân trước và sau khi điều trị HIFU thì gần như là không có thay đổi gì nhiều, và kết luận là cái HIFU siêu âm này nó hoàn toàn không có ảnh hưởng gì đến cái khả năng mang thai cũng như là các cái chức năng sinh sản của phụ nữ. What about fertility outcome after HIFU? Vâng, và sau khi điều trị HIFU thì cái khả năng mang thai hoặc là chữa hiếm muộn nó sẽ như thế nào? Okay, this study shows 78 patients who conceived after HIFU, out of which 71 patients have delivered a live birth. Yeah. Trong một cái nghiên cứu khác thì 78 bệnh nhân được điều trị HIFU và sau đó mang thai thì 71 trường hợp sinh bình thường. So there's no obstetric risk. Và như vậy là hoàn toàn không có cái nguy cơ sản khoa nào đối với cả bệnh nhân điều trị HIFU. So these are other studies that show that HIFU is very safe for patients to get pregnant after treatment for adenomyosis. Và kể cả trong trường hợp sử dụng HIFU để điều trị lạc nội mạc tử cung thì cũng hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến khả năng sinh sản của phụ nữ. And there is no risk of uterine rupture, which we are worried about when we do operation. Và đây chúng ta cũng không thấy có cái nguy cơ nào đến cái hệ thống đường ống dẫn trứng cả. This is an example of a patient with adenomyosis. She's 26 years old with a very severe pain, and then she married for 3 years without pregnancy. She underwent HIFU, and 2 months later she got conceived but underwent a miscarriage.
But 4 months later, she conceived and then delivered a healthy baby. Vâng, và đây là trường hợp của một cái phụ nữ 26 tuổi có cái lạc nội mạc tử cung và các cái bệnh lý về tử cung, nhưng mà sau khi được điều trị bằng HIFU thì cô ấy đã sinh bình thường. This is another patient, 33 years old, also pain, a lot of pain for 10 years, very severe pain that she had to take painkillers. She also underwent HIFU treatment, and after HIFU treatment, she conceived at 6 months and then delivered a healthy baby. Và đây là trường hợp của một phụ nữ khác 33 tuổi và bị lạc nội mạc tử cung cũng như là đau đớn suốt 10 năm, nhưng mà sau khi đã điều trị bằng HIFU thì cô ấy đã sinh thường. So which are the patients we cannot do HIFU? Các cái bệnh nhân nào thì sẽ bị chống chỉ định với HIFU? If the fibroid is on the cervix, this can be dangerous because it can contract. You want to explain that? Okay, so you go through the slide and I will Okay, I go translation. down the slide. Okay. The other one is if there is interposition of bowel in the ultrasound beam part, if there's extensive cutaneous scars, history of lower abdominal surgery which may cause difficulties in exposing the lesion, history of uterine surgery in the last 3 months, acute or chronic infection, uncontrolled comorbidities, hypertension, stroke, connective tissue disease, radiotherapy, patients with cancer of the fibroid, and patients who cannot lie down for more than 1 hour. So these are all the conditions in which we cannot do HIFU. Và đây là một số các cái bệnh nhân mà có khả năng là sẽ không phù hợp với các cái điều trị HIFU. Thứ nhất là các cái bệnh nhân mà có cái khối u nằm ở cổ tử cung, bởi vì là khi điều trị HIFU thì nó có nguy cơ cổ tử cung nó sẽ bị co lại hẹp quá. Thứ hai là các cái bệnh nhân mà có các cái vết sẹo lớn ở trên các cái vùng da bụng, hoặc là những cái bệnh nhân mà có tiền sử đã phẫu thuật cái vùng bụng dưới nhiều lần, hoặc là có tiền sử phẫu thuật tử cung trong 3 tháng vừa qua, những cái bệnh nhân bị nhiễm trùng cấp tính và mãn tính, hoặc là có một số các cái bệnh không kiểm soát được như là tiền sử đột quỵ hay là tăng huyết áp, thì hoặc là có những cái bệnh nhân mà bị tăng động không thể nằm yên trong 1 tiếng đồng hồ, thì đây là một số bệnh nhân sẽ bị chống chỉ định với biện pháp HIFU. Is HIFU approved in use for Malaysia? Yes, it has been approved. This is all the paperwork we have done to approve in Malaysia. Và đây là bác sĩ nói về các cái giấy tờ của Bộ Y tế Malaysia cho phép sử dụng liệu pháp HIFU tại điều trị trong đất nước Malaysia. It's also covered by insurance. Và tại đất nước Malaysia thì cái liệu pháp này cũng được chi trả bởi bảo hiểm y tế.